Buổi đầu một số người chưa biết dùng cửa Skype, vì vậy mình sẽ gọi đi gọi lại cho các bạn vài lần. Còn buổi sau thì cứ trên số lượng 4 người là mình dạy, mình không gọi đi gọi lại nhiều lần cho các bạn đâu. Rồi chúng ta tiếp tục. Thì các bạn để ý này, thì vui lòng nhắn cái tên hiển thị này trên diễn đàn cho mình này. Thì mình sẽ chuyển điểm cho các bạn để các bạn download là ok. Còn bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái khóa học của chúng ta. Thì các bạn vui lòng là làm sao xem toàn bộ và ít nhất phải xem được 4 đến 5 video ở cái phần video mình chuyển cho các bạn. Đó là cái phần video mình chuyển trước cho các bạn để các bạn học. Nếu các bạn xem hết được cái chùm video đó mà các bạn xem hiểu được khoảng 4 đến 50% thì các bạn thấy đó là các bạn không cần học tiếp ở cái khoảng 12 buổi này nữa. Nó chỉ là những cái nâng cao lên và tất cả nó đều hình thành nên từ cái sơ đồ Foxconn G31MV thôi. Quan trọng là làm sao xem để hiểu, mà nhìn vào cái main nó kịp nhảy số thôi. Đại đa số là số nó chẳng kịp nhảy, main nó kịp trả khách rồi. Có những người nào sửa main rồi ạ? Có bao nhiêu người sửa main rồi ạ? Và các bạn cũng để ý, gần như mình sẽ không bao giờ tư vấn một trên Skype cũng như điện thoại, vì các bạn thông cảm với mình. Ngày xưa mới làm thì còn thời gian nó còn nhiều, ngồi đi khắp diễn đàn nọ diễn đàn kia ngồi tư vấn. Còn bây giờ thì tổng cái thời gian tư vấn không đủ không đủ nuôi cửa hàng nữa thì coi như bỏ qua. Mình cũng xin lỗi luôn. Mình không tư vấn một qua bất kể Skype hay điện thoại, trừ khi đó là học viên tự tay mình đào tạo và tâm huyết ở nhà. Còn gần như học viên qua online gần như 100% mình không tư vấn một vì nó tốn quá nhiều thời gian. Đã ai sửa bên PC chưa ạ? Thế chuẩn bị chia buồn đi ạ. Cố mà đi kiếm nguyên xác về mà vọc theo những cái bài đó trong đó các bạn học. Còn các bạn đợi học xong mà các bạn sửa thì coi như các bạn đắp mộ chôn sẵn các bạn đi là vừa. Rồi chúng ta bắt đầu. Các bạn chịu khó học lại bài, vì mình sẽ lấy theo cái số lượng số đông, chứ mình không lấy có nghĩa là bắt buộc người này phải thành tài và người kia cũng thành tài. 8 người chỉ mang 1 đến 2 người thành tài thôi, còn 6 người không thành tài để thị phần cho người khác làm. Vì vậy là các bạn muốn thành tài thì vui lòng là ngửi cho thật nắm mỡ hàn vào, nắm mỡ khò vào thì các bạn sẽ thành tài. Còn đừng nghe lý thuyết không, nó sẽ không bao giờ giúp các bạn cái gì đâu, nó chỉ đút tiền vào túi mình thôi. Đơn giản, nói đúng như vậy cho nó dễ, vì đỡ phải mất đằng nhau. Vì muốn thành nghề được cái nghề này thì ít nhất các bạn phải quay tay và các bạn ngửi mỡ, ngửi bao giờ gần ung thư rồi thì các bạn thôi là vừa. Thì bây giờ chúng ta sẽ vào cái quá trình chúng ta sửa chữa một cái main PC nó như thế nào trong quá trình, và các bạn có những cái gì để các bạn liên quan đến cái quá trình các bạn sửa. Toàn bộ lý thuyết điện tử cơ bản vui lòng tự học ở các video mình đã chuyển cho các bạn trước đây. Mình sẽ không dạy lại cái điện tử cơ bản cho các bạn. Các bạn bật luôn loa ngoài cho nó máu. Toàn bộ lý thuyết điện tử cơ bản các bạn vui lòng tự học, mình sẽ không hướng dẫn lại. Chỉ có chỗ nào liên quan đến cái điện tử cơ bản thì mình nhắc lại thôi. Còn gần như các bạn sẽ bỏ đi mất 2-3 buổi học về như thế nào điện trở, như thế nào là tụ điện, như thế nào là đo MOSFET, như thế nào đo IC, thì gần như các bạn sẽ bị bỏ qua. Vui lòng tự học 10 bài mình chuyển trước cho các bạn là ok. Còn bây giờ khi các bạn vào muốn sửa một cái main PC, kể cả người mới hay người không mới, thì nó có một cái nguyên tắc như này mà các bạn bắt buộc phải nhớ. Người mới thì lại nhớ được các main này nhưng không nhớ được các main khác. Người mới thì có thể nhớ được cái main này nhưng không nhớ được cái main khác. Vì vậy với người mới thì có thể với người mới thì tất cả các sơ đồ các main va đều mới. Còn với người cũ đã từng sửa thì những cái nào người ta chưa va thì đó là cái mới. Vì vậy mình sẽ hướng dẫn các bạn cách các bạn bắt đầu va chạm vào mà người mới hay cũng như người cũ nó sẽ giống nhau. Thứ nhất đó là nhìn một cái main nó phải có cam tình, và nhìn cái main các bạn phải biết chặt vào đâu, chỗ lỗ nào để các bạn chặt thì để các bạn sửa chữa để các bạn còn biết. Ví dụ đây các bạn có 3 cái main này. Ví dụ đây các bạn đợi chút, các bạn có 3 cái main này. Các bạn nhớ cho mình một câu rất đơn giản này, tất cả lý thuyết của main PC gần như giống nhau đến 70%. Sự khác biệt lớn nhất của các main PC đó là vị trí linh kiện nó nằm, cộng với cái khả năng nhận dạng trên main PC của từng mã main các bạn
cộng với đó là các bạn gửi bao nhiêu mỡ rồi. Vì vậy trang bị về mặt lý thuyết thì giống nhau, nhưng cái trải nghiệm trên main thì hoàn toàn khác nhau. Thì các bạn để ý cái đó, cố mà trải nghiệm nhiều. Vấn đề đầu tiên của tất cả một main PC không cần bận tâm đó là các bạn đã sửa main nào chưa. Thì nó có những cái vị trí các bạn cần phải đo được điện áp. Các bạn để ý cho mình như này. Nó có những vị trí các bạn cần phải đo đạc để các bạn phán đoán. Thứ nhất ở cái trạng thái là đo và dí bừa. Chúng ta bàn đến cái trạng thái đầu tiên là đo và dí bừa. Có nghĩa là như nào? Có nghĩa là với một người chưa động chạm vào main PC bao giờ, thì một cái main mà lên hình thì các bạn nên đo và dí bừa tứ lung tung cho mình. Còn với những người đã từng sửa main PC rồi mà gặp một cái main mà các bạn chưa tiếp xúc bao giờ mà nó lên hình thì cũng vui lòng là đo và dí bừa cho mình ở trong quá trình sửa. Dí thì cũng có chỗ nào cũng phải dí bừa thật, nhưng mà nó cũng có những nguyên tắc riêng của quá trình dí bừa. Có nghĩa là dí là vào chỗ nó cần dí. Nó là như sau. Vì main PC nó sẽ hạn chế sơ đồ rất nhiều. Các bạn nhìn thấy này, ở trên main nó sẽ có những con ba chân nhỏ nhỏ như này, có những con ba chân to to như này. Đó, ba chân nhỏ, ba chân to như này. Thì ba chân nhỏ, ba chân to thì đại đa số nó là mốt phép ngược. Vui lòng xem lại lý thuyết bài 1 đối như nào là mốt phép ngược. Còn ba chân nhỏ thì đó là chan chi to và mốt phép. Thì vui lòng xem lại lý thuyết bài 1 cho mình như nào là chan chi to, như nào là mốt phép. Nhưng một con ba chân này các bạn chỉ có một chân quan trọng như sau. Các bạn có một chân quan trọng như sau để các bạn dí bừa. Dí bừa thì thường người ta sẽ dí vào chân, với con nhỏ thì người ta sẽ dí vào chân giữa của một con nào đó. Thường là những lúc mình mới có bao nhiêu con chân giữa thì mình sẽ dí hết và mình ghi đại điện áp như này. Ví dụ đo tại chân giữa của con này nó có áp là 1,2, thì may sau sửa thấy nó mất áp 1,2 thì chúng ta đi tiến hành làm sao sửa cho nó có một trạng thái 1,2. Các bạn cứ có thật nhiều cái hình vẽ như này thì các bạn sẽ hình dung ra được là các bạn có rất nhiều sơ đồ dưới dạng trực quan nhất để các bạn đâm vào cái nghề sửa chữa này. Còn với những cái con to này thì bạn để ý này, con to nó có quy tắc dí bừa của con to nó khác với con nhỏ một chút. Đó là ví dụ là con nhỏ thì các bạn dí vào chân giữa, hay người ta gọi đó là chân D của mốt phép, hay đó là chân C của chan chi to. Còn với những con to này thì đại đa số mốt phép thì đáng nhẽ các bạn không nên dí vào chân giữa những chân to này. Một con mốt phép nó có 3 chân, đó là DGS, và khi các bạn để con mốt phép theo cái chiều hướng mắt mình nhìn thấy con mốt phép thì chân D sẽ là chân ở giữa, chân G sẽ là chân bên tay trái và chân S sẽ là chân bên tay phải. Thì khi các bạn dí bừa mốt phép to ở trên bên PC thì các bạn sẽ dí vào chân S. Các bạn nhớ, ví dụ đây là chân này các bạn cần đo thử này, chân này các bạn cần đo thử này, và chân này các bạn cần đo thử này. Nhưng nó có quy tắc dí của nó. Ví dụ chân S ở đó không được lối mát thì chúng ta mới đi vào dí bừa. Có nghĩa là như nào? Vì nếu các bạn dí chân S thì có rất nhiều chân S các bạn không có điện áp, muốn dí thì khi các bạn kích nguồn đồng hồ các bạn chuyển về thang đo vôn. Một que đen các bạn giữ ở mát, que đỏ các bạn chặt vào các chân S. Thì khi chặt các bạn cần để ý nó là phải chặt những con mà chân S không được lối mát. Có nghĩa là các bạn đo thấy ví dụ chân S của con Q15 nó không có áp, các bạn muốn biết đó là liệu nó có hay không có áp để các bạn biết các bạn sửa. Thì điều kiện có áp đó là chân S của con Q15, hay chân S của con Q12, hay chân S của con Q9. Nếu con nào có chân S nối mát thì con đó sẽ không có điện áp. Vậy chân S nối mát có nghĩa là như nào? Có nghĩa là khi các bạn chuyển đồng hồ về cái thang đo diode, sau đó que đen các bạn giữ mát, que đỏ các bạn chặt vào vị trí chân S. Ví dụ như chân S của Q12, chân S của Q15 và chân S của Q9. Nếu chân S của bất kể con nào mà hiện về 4 số 0 trên đồng hồ thì con đó sẽ không tồn tại điện áp khi các bạn kích nguồn. Còn nếu chân S của con nào không hiện về 4 số 0, có nghĩa là nó có hiện số trên đồng hồ, ví dụ như là 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5 thì chân S đó phải có điện áp. Và điện áp bằng bao nhiêu thì chúng ta làm dần chúng ta sẽ quen. Và nó có từng khu để cho các bạn đo. Thì các bạn cứ chặt quấy thật nhiều một thời gian đầu, cứ đo tá lả thì các bạn sẽ hình dung được cái phạm trù dần dần đó là điện áp ở khu đó là bao nhiêu. Ví dụ như điện áp ở khu VCO thường nó sẽ trạng thái đó là 1.05V, hay điện áp ở chân S nguồn giam thì thường là 1.8 hoặc 1.5.
hay là điện áp chân S ở những khu như này thì nó thường có điện áp là 1.5, hay là chân S của những khu như này thì thường có trạng thái điện áp đó là 1.25, hay là chân S của những MOSFET nằm giữa main thì thường nó có trạng thái điện áp là 1.2. Vì vậy các bạn mới vào nghề thì vui lòng là chặt nhầm còn hơn bỏ sót trong quá trình các bạn sửa chữa là ok. Còn lên dòng main H61 này, lên đến dòng main H61 thì để ý cho mình, nó có lên dòng main H61 nó chỉ khó ở cái dòng Giga, vì nó hay bị kích nên cái nó ngắt trong quá trình các bạn sửa chữa. Lên đến dòng main H61 thì vui lòng cũng ở một cái main sống đo tất cả. Tất nhiên là đấy là do dành cho hai cái trường hợp. Một đó là các bạn mới thì để các bạn có việc làm, nó đỡ tạo ra cái sự nhàm chán đã, nó đỡ tạo ra cái sự nhàm chán nhưng thực chất là đo nó rất nhàm chán. Hai đó là dành cho những người sửa rồi mà không hình dung ra được cái khi sang một main mới mà nó đi vào ngõ cụt thì các bạn làm hình vẽ và không có sơ đồ, các bạn làm hình vẽ để lần sau các bạn có cái dữ liệu chuẩn các bạn sửa. Thì vui lòng là chặt vào tất cả chân giữa của chắn chỉ to nhí ở trên bên như này, cộng với chân S của những MOSFET, xem điện áp là bao nhiêu, sau đó ghi chép vào. Trong cái phần nhật ký sửa chữa của mình gửi cho bạn có rất nhiều cái file dưới dạng hình ảnh một cái main được ghi chép điện áp tỉ mỉ tại các vị trí rồi, thì các bạn có thể hoàn thiện trên cùng mã main đó, hoàn thiện dần dần xem có được thêm main nào thì đó là việc các bạn chăm chỉ là ok. Còn khi các bạn đã đo được khoảng 2-3 hôm mà các bạn sửa được một cái main nó chạy rồi ấy, thì gần như các bạn sẽ không cần, vì lúc đó các bạn dần dần hình thành nên cái cách các bạn đặt sơ đồ thì nó sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Và đại đa số khóa của chúng ta sẽ là các bạn học phân tích sơ đồ, gần như mình sẽ rất ít khi lấy cái main để cho các bạn thực hành làm gì cả, vì cái thời gian nó rất ngắn. Vì vậy là đại đa số là dựa vào sơ đồ để các bạn phân tích kết luận là áp điện đó không bao nhiêu, tăng giảm thì nó như nào, mất đi thì nó như nào trong quá trình sửa chữa. Ok, trạng thái đầu tiên của bạn là từ giờ thì vui lòng nó là chặt nhầm còn hơn bỏ sót, tất cả các vị trí các bạn có thể chặt trên main. Ok chưa? Để các bạn có cái dữ kiện lấy mẫu, để các bạn tạo ra cái phản xạ của con mắt và cái đôi tay thì các bạn mới làm nghề được. Và hãy chịu khó hít cái mỡ khò để nhanh xanh cỏ đỏ mã thì chúng ta mới sớm bỏ được nghề. Ok, về cái phản xạ đầu tiên chưa? Mọi người chịu khó là đo đạc cho mình. Thì cần đo tại chân D của các transistor 3 chân hay là MOSFET 3 chân và chân S của các con MOSFET to. Vui lòng xem lại bài nhận dạng linh kiện, đâu là chân D, đâu là chân S của MOSFET. Đến đây thì các bạn cần để ý tiếp như sau. Nếu mà ai đã từng sửa laptop thì người ta có khái niệm đó là nguồn của laptop xuất hiện nhờ lệnh. Có nghĩa là nào? Trong laptop những cái nguồn nó xuất hiện ở trên main của các bạn nhờ vào lệnh. Còn trong PC thì nó khác biệt. Nguồn của PC xuất hiện sự đi theo thứ tự, có nghĩa là nguồn này có thì mới có nguồn kia. Còn rằng laptop thì lệnh này có sinh ra các nguồn kia. Vì vậy trong main PC nó có thứ tự xuất hiện điện áp dựa theo quy tắc của hình chữ U. Gần như tất cả các main PC sẽ xuất hiện thứ tự điện áp dựa trên quy tắc hình chữ U, chứ không phải nó xuất hiện dựa vào lệnh. Các bạn nhớ cho mình, có nghĩa là nếu nguồn này có thì nguồn kia mới có, và luôn luôn đi theo quy tắc từ phía bên tay trái sang phía, xin lỗi các bạn, luôn luôn đi theo quy tắc từ phía bên tay phải sang phía bên tay trái. Có nghĩa là như nào? Có nghĩa là cái nguồn ở phía bên tay phải này sẽ xuất hiện trước, lần lượt khi các bạn sờ tay vào phím kích nguồn, lần lượt nó xuất hiện trước. Sau đó cái vị trí trên cùng như này, các bạn có cái nguồn trên cùng, đó là nguồn Vco. Sang bất kể một bên nào các bạn cũng áp dụng thứ tự vậy, gần như không có bên nào có trường hợp loại trừ. Và ví dụ như này, ở dòng main H61 thì các bạn cũng có lần lượt cái thứ tự xuất hiện từ phía bên tay trái. Có điện áp là nguồn RAM, sau đó có điện áp là nguồn 1,5, sau đó có điện áp đó là nguồn 1, sau đó có điện áp là 1,05V PCH, sau đó có điện áp là 1.05V CPU, sau đó có điện áp đó là VCCSA, sau đó có điện áp đó là nguồn CPU. Có nghĩa là khi chúng ta học thì sẽ lần lượt đi từ phía bên tay trái sang phía bên tay phải.
Còn khi các bạn sửa một con main thì các bạn đi từ vị trí bên tay phải, các bạn giật về dần. Đo thì cứ đo ở chân S của các vị trí bên tay phải, cứ chuyển dần về phía bên tay trái. Và thứ tự xuất hiện không thay đổi gần như với tất cả các main. Ok chưa? Trong cái quá trình các bạn sửa bên PC thì các bạn nhớ đó là thứ tự điện áp nguồn xuất hiện theo thứ tự xuất hiện điện áp ở trên main, hay là nguồn này có thì nguồn kia mới có. Đó là quy tắc của PC. Còn nếu ai học laptop rồi thì người ta khái niệm đó là nguồn xuất hiện nhờ lệnh, lệnh này có thì nguồn sẽ có. Còn PC thì lại khác, đó là nguồn này có thì nguồn kia mới có. Và nó sẽ đi theo quy tắc hình chữ U từ phía bên tay trái sang phía bên tay phải. Ok chưa? Các bạn để ý này, đây là một cái lược đồ nguồn để các bạn sửa các cái nguồn ở trên bên PC nó đi theo thứ tự nào trong quá trình các bạn sửa. Và các bạn nhớ, các bạn có học từ lớp 1 đến lớp 5 thì thứ tự nguồn này nó xuất hiện như vậy. Vì vậy khi các bạn sửa, các bạn đo tại ở cái vị trí cuối cùng, sau đó các bạn nần về vị trí đầu tiên. Còn thứ tự sẽ không thay đổi, gần như cực kỳ ít khi thay đổi trong quá trình các bạn sửa chữa. Vì vậy nhớ xem cái nguồn nào có trước, cái nguồn nào có sau, mất thằng này thì mất theo thằng nào, để các bạn biết được là các bạn sửa chữa để nó đơn giản hóa vấn đề trong quá trình các bạn sửa ra. Và các bạn để ý về mặt nguồn. Về mặt nguồn thì khi các bạn để ý này, ở trên cái card test mình lấy cho các bạn hình cái card test như thế nào là mất nguồn ở trên một cái main PC. Vui rồi, bắt buộc phải lấy cái card test này vì PT903 nó bị clear mã trên thị trường rồi. Các bạn nhìn này, PC hỗ trợ bởi rất nhiều tool. Vì vậy sửa PC về mặt dễ thì bảo nó dễ hơn laptop, thì thực sự là sửa laptop dễ hơn sửa PC. Vì laptop được hỗ trợ sơ đồ rất nhiều, còn PC nó được hỗ trợ sơ đồ ít nhưng hỗ trợ bởi tool nhiều hơn laptop. Vì vậy là nếu mà sửa ấy, thì sửa laptop sướng hơn sửa PC, một phần vì tiền thu nhiều hơn. Nhưng nếu mà sửa PC chuyên sâu ấy, thì tương đương với điều kiện là một ngày sẽ cày được nhiều con hơn vì các bạn không phải tháo máy. Thì các bạn để ý này, ở trên mỗi cái test nó có một cái chân, nó có tên là GST, nguồn đủ. Khi cái chân này, khi các bạn kích nguồn thì các bạn nhìn thấy cái đèn này sáng với tắt, thì cộng với điều kiện các bạn biết cái phím kích tắt ở trên cái main của bạn rồi ấy, là cái phím reset nóng ở trên cái main bar của bạn ấy. Các bạn lấy cái nhíp các bạn kích vào đó, cái đèn reset này phải sáng tắt theo cái nhịp tay các bạn tác động, thì lúc đó người ta gọi đó là đủ về trạng thái nguồn. Có nghĩa là nguồn trên main đã xuất hiện đủ, gần như đã đủ, chứ không phải là 100%. Hoặc một số người dùng cái card test 093 này, thì ở cái vị trí đèn reset này các bạn phải thấy nó sáng và tắt đi, cộng với điều kiện là các bạn kích vào cái chân kích nguồn thì nó phải sáng và tắt đi, thì tương đương với điều kiện người ta mới gọi là đủ nguồn trên main ở trạng thái 95%. Các bạn cứ nhớ cho mình là ở trạng thái 95 chứ không phải 100. Lý do tại sao thì chúng ta bàn sau. Nhưng để cho có cái sự sáng tắt trên card test này thì các bạn phải có hai yếu tố. Một, đó là các bạn phải đặt con CPU thật vào cái socket bất kể main nào, không tính main mới hay main cũ, đặt con CPU thật vào socket. Hai, các bạn dùng tải giả, các bạn đặt vào để thay thế CPU thật. Đó, hai là các bạn dùng tải giả, các bạn đặt vào đây để các bạn thay thế CPU thật. Thì tải giả nó có rất nhiều dòng, có nghĩa là các bạn có bao nhiêu loại socket thì các bạn có bấy nhiêu loại tải giả. 775, 1136, 1156, 1150, 1151, 1155 thì đều có tải giả. Nhưng ba cái tải giả được sử dụng nhiều nhất đó là 775 cộng với 1155 và 1150 và 1151. Và cái tải giả, trong những cái tải giả đó thì cái tải giả ít mang lại lợi nhuận nhất đó là tải giả 1155. Có nghĩa là ít lại mang lại cái ứng dụng để sửa chữa nhất, nó là 1155, nhưng nó lại mang lại cái lợi nhuận nhiều nhất, đó là không hạn chế tối đa tình trạng chết CPU. Vì vậy là dùng hay không dùng thì tùy các bạn. Các bạn nhiều CPU thì các bạn không cần dùng tải giả.
thì nó thật hơn. Còn khi các bạn sửa chữa, ví dụ như trên dòng bên 775 hay trên dòng bên khác thì dùng tải giả đo nó dễ hơn. Có rất nhiều điểm khi các bạn đặt CPU vào các bạn sẽ không thể đo đạc được. Ví dụ như này, các bạn đặt tải giả vào một cái main, bất kể một main 775 nào sẽ dùng chung với một loại tải giả. Các bạn đặt tải giả đây thì nó trên này nó có cái điểm đo cuối cùng, đó là cái điện áp cuối cùng xuất hiện trên main được đo dễ dàng trên tải giả tại một cái điểm chấm. Các bạn nhìn nhá. Có nghĩa là như nào? Có nghĩa là lúc nãy mình đã nói với bạn, điện áp ở trên main PC xuất hiện lần lượt theo hình chữ U từ phía bên tay trái sang phía bên tay phải. Những cái nguồn lần lượt xuất hiện theo hình chữ U từ phía bên tay trái sang phía bên tay phải. Ở trên bên PC có đo được rất nhiều điện áp, nhưng có cái đó là nguồn, có cái đó là lệnh. Chúng ta đi trước về vấn đề nguồn. Nguồn là được sinh ra, lệnh thì thường là phải có lệnh này mới có lệnh kia. Thì cái nguồn xuất hiện cuối cùng ở trên bên PC các bạn hoàn toàn có thể đo được trên tải giả ở cái vị trí số 2 này. Cái nguồn này dùng để nuôi cho CPU hoạt động, và điện áp nó dao động ở cái trạng thái là từ 1.6 đến 1.0V ở dòng main socket 75. Còn các dòng main đời cao bây giờ thì đại đa số ở cái trạng thái đó là 1.05V. Vậy nếu mà các bạn thấy cái card test của bạn treo cái đèn reset thì việc đầu tiên các bạn đó là đo xem cái nguồn cuối cùng của các bạn xuất hiện chưa. Ví dụ các bạn dùng ví dụ ở trên bên 75 thì bạn hoàn toàn có thể đo tại cái vị trí của CPU, cái bước số 2 này, ở cái vị trí CPU này xem nó có điện áp đó là 1.05V chưa. Nếu các bạn thấy nó mất 1.05 thì bạn làm bài toán này, áp dụng cho tất cả các main. Lần lượt đo ngược lại, đo xem ở cái vị trí giữa này chân S có MOSFET này có chưa. Đó, thấy chân S này mất thì các bạn đi phân tích cái điều kiện hoạt động của MOSFET thì các bạn biết nó mất D hay mất G để các bạn sửa. Hoặc các bạn đo tại chân S của các con MOSFET này xem có chưa. Hoặc các bạn đo tại chân S của các con MOSFET trên này hay là chân số 8 của IC nguồn RAM xem nó có chưa. Vì vậy các bạn dễ dàng đo được nguồn CPU thì các bạn dễ dàng lập luận theo hình chữ U. Các bạn dò ngược về, dò dần về xem nó đang mất ở đâu thì chúng ta tập trung, chúng ta sâu ở đó, dựa vào điều kiện hoạt động của cầu trở, dựa vào điều kiện hoạt động của MOSFET để các bạn đi sửa cho có cái nguồn như các bạn mong muốn. Ok, về cái socket 775 và cái vị trí các bạn đo cuối cùng để các bạn kiểm tra cái nguồn điện áp cuối cùng xuất hiện theo của cái hình chữ U chưa ạ? Cái vị trí mình vừa chỉ cho bạn đó là cái vị trí cuối cùng của hình chữ U khi các bạn đo ở trên main socket 775. Còn ở cái dòng main H61 này hay những dòng main khác thì bạn để ý, các tải giả khác dùng tương tự và tải giả 1150, tải giả 15151 những điểm đo tương tự cái dòng main socket 75 và nó có độ cho các bạn đo được. Còn ví dụ này, với cái điểm điện áp xuất hiện áp chứ không phải là lệnh, các bạn nhớ ví dụ như này, đây là có tín hiệu đó là RST này, reset này, đây là lệnh chứ không phải là áp. Lệnh thể hiện dưới dạng điện áp chứ không phải là điện áp. Hoặc cái tải giả này nhá, cái tải giả 75 này, thế bạn thấy ở cái bước số 4 này, bước số 4 này là cái tín hiệu mình ghi là CPU boost này, thì đây là lệnh thể hiện dưới dạng điện áp chứ không phải là nguồn. Có nghĩa nguồn được định thiên vào đây để truyền tải cái lệnh đó đi thôi. Hai cái đó dần dần các bạn sẽ hiểu được đâu là lệnh, đâu là nguồn. Thì bây giờ chúng ta đi trước học về cái nguồn xuất hiện để làm sao cái đèn reset của bạn trên cái test sập để các bạn cho CPU thật và các bạn xem nó vớt cốt hay không vớt cốt. Thế ở cái dòng main socket đời cao này thì bạn vui lòng tìm cái chân VCC hoặc là CPU VCC. Các bạn đo ở đây. Đo ở đây thì các bạn vui lòng là dùng những cái đồng hồ nó nhạy. Tốt nhất là các bạn dùng đồng hồ cơ hoặc UT33D. Các bạn đo ở đây xem nó có cái điện áp ở trạng thái là 1.05V hay không. Nhưng nhiều khi đo trên vị trí này cái tỷ lệ xác suất đo được đó là 41, có nghĩa là 4 lần đo mới có 1 lần có. Chắc chắn đo được nhưng tỷ lệ là 41. Nhưng các bạn đo ở chỗ khác,
thì nó sẽ tăng tỷ lệ cao hơn. Ví dụ nếu các bạn chưa quen thì các bạn nộn tu cái main nó lên, có nghĩa là các bạn lật ngửa cái main nó lên, sau đó các bạn đo tại các cuộn dây của nguồn Vco, với điều kiện là đồng hồ phải đặt trước khi các bạn sờ tay vào phím kích nguồn, chứ không được kích nguồn lên sau mới đo. Que đo phải đặt trực chờ sẵn trước khi đo. Ở các dòng bên 61 que đo phải chặt vào trước khi các bạn sờ tay vào phím kích nguồn, để các bạn đo tại các cuộn dây này. Đo tại các cuộn dây này xem nó có áp của nguồn Vco sinh ra chưa. Còn sinh ra mất thì nó là điều hiển nhiên của cái dòng bên A61, đừng bận tâm làm gì. Dần dần chúng ta sẽ sửa được nó. Còn bây giờ chúng ta nhìn vào đồng hồ, mắt trợn trừng nên nhìn vào cái đồng hồ, xem là khi các bạn kích nguồn lên thì cái nguồn cuối cùng ở trên bên này nó xuất hiện hay chưa xuất hiện. Hoặc các bạn có thể đo tại chân S của các mốt phép trên. Mốt phép trên như lúc nãy chúng ta có định nghĩa, đó là mốt phép trên là mốt phép không có chân S nối mát. Có nghĩa là các bạn đo trở kháng của chân S so với mát thì nó sẽ có cái trạng thái là không hiện 4 số 0 trên cái main của bạn. Ví dụ ở đây các bạn có DQ10 này, với có những con mốt phép 8 chân này thì 1, 2, 3 là chân S, 4 là chân G, 5, 6, 7, 8 là chân D. Các bạn nhớ để các bạn kiểm tra mốt phép sống chết như nào cho mình. Các bạn không muốn nộn main thì các bạn đặt que đỏ sẵn sàng vào chân 1, 2, 3 của mốt phép này. Que đen các bạn đặt vào mát, CPU thật các bạn cho ở đây. CPU thật, khi muốn test nguồn CPU ở cái dòng bên này để nó giữ lại trạng thái lâu nhất thì nên đặt CPU thật. CPU thật các bạn cho ở đây. Sau đó các bạn kích nguồn và mắt các bạn nhìn chừng chừng vào đồng hồ, nó xuất hiện điện áp rồi thì tương đương với điều kiện đó là nguồn Vco, cái nguồn cuối cùng xuất hiện trên main của các bạn đã có. Main không chạy là đang thiếu lệnh chứ không phải thiếu áp, các bạn để ý cho mình. Còn nếu mất thì chúng ta đi dò lần lượt ngược lại. Ví dụ như này, chúng ta đo tại chân S của Q13 xem nó có áp hay không có áp. Nếu bạn thấy nó mất nguồn Vco, còn nếu đo chân S mất áp thì cái các bạn cần đó là các bạn đang mất S, mất áp tại chân D của Q13 hay chân G của Q13. Đây hoàn toàn là nguyên lý hoạt động của mốt phép. Muốn có điện áp ở chân S, điều kiện bắt buộc phải có nước đổ vào chân D, có van mở van ở chân G, thì lúc này mới có điện áp chạy từ chân D sang chân S. Vui lòng học lại điện tử cơ bản bài 1, bài 2 làm sao để một con mốt phép chuyển điện áp từ chân D sang chân S. Nếu các bạn đo đây thì mất thì các bạn vui lòng là ví dụ mất D, mất điện áp ở chân D hay là mất điện áp chân giữa, thì nếu các bạn không hề có sơ đồ, với một main các bạn không hề có sơ đồ thì vui lòng làm bài toán rút hết điện áp ra khỏi main, vặn đồng hồ về cái thang đo nhân tít, tiếp tục làm bài toán đó là chặt nhầm còn hơn bỏ sót. Có nghĩa là cứ đi chặt xem nó kêu vào ở vị trí nào thì chúng ta đi sửa vị trí đó. Ví dụ các bạn chọn một que các bạn giữ chân D, một que các bạn chặt vào chân số 8 của con TU1 này thì các bạn sẽ thấy hai chân này thông mạch với nhau. Vậy mất điện áp vào chân D của Q13 tương đương với điều kiện đó là mất điện áp vào chân 8 của TU1 thì các bạn đi sửa cho TU1 có điện áp vào chân 8 là ok. Đó là nguyên lý chặt nhầm còn hơn bỏ sót trong cái quá trình các bạn sửa chữa. Rất nhiều main PC các bạn không sơ đồ, vì vậy bắt buộc các bạn phải chặt nhầm còn hơn bỏ sót trong quá trình các bạn sửa, và đo nhầm còn hơn bỏ sót trong quá trình các bạn sửa, nó không như laptop. Ok, về hai cái điểm điện áp cuối cùng của các bạn có ở trên cái main của bạn chưa ạ? Đó, các bạn nhìn vào cái lược đồ này này. Cái lược đồ xuất hiện điện áp mà mình vẽ cho các bạn thì cái nguồn xuất hiện cuối cùng dưới dạng điện áp luôn luôn là nguồn CPU ở đây này, được đo trên tải giả, đó là nguồn CPU, hoặc đo tại cuộn dây của nguồn Vco, hoặc đo tại chân S của mốt phép của nguồn Vco. Và với bất kể một bên nào, cái điện áp xuất hiện, nguồn xuất hiện cuối cùng cũng là nguồn Vco. Vậy chúng ta hoàn toàn đo được bằng đồng hồ, nhìn được bằng mắt thường cái đó. Vì vậy các bạn phải khẳng định được nó đã xuất hiện hay chưa. Bên 775 thì các bạn rất dễ dàng đo có hoặc không có, nhưng bên 61 thì vui lòng nhìn trường chừng vào đồng hồ và dùng những đồng hồ nhạy với điện áp, ví dụ như UT33D, UT33D nó nhạy với điện áp, có nghĩa là đo được những điện áp xuất hiện và mất trong quá trình chúng ta sửa chữa mà những cái đồng hồ khác không đo được, thì các bạn mới nhìn. Hoặc là vui lòng ra chợ mua cái đồng hồ cơ ở trạng thái 50 đến 70 nghìn thì bạn sẽ thấy những cái kim nó dao động, thì bạn phán đoán được đó là điện áp đó xuất hiện hay chưa xuất hiện là ok.
Ok chưa? Cái đó thì tí nữa bạn mai bạn vào trong web bạn đặt đơn là ok. Các bạn để ý tiếp này, thì ở đây nó có một cái thứ tự đánh lần lượt cho các bạn từ cái bước số 7 đến bước số 9. Đó là những cái nguồn xuất hiện ở trên bên này. Thì chúng ta sẽ bỏ qua cái bước các bạn kích nguồn trước. Chúng ta sẽ học những cái nguồn lần lượt xuất hiện như nào và nó được chi phối như nào. Sau đó chúng ta sẽ học quá trình kích nguồn sau. Vì nếu học kích nguồn trước ở bên PC sẽ có nhiều thứ nó bị rối. Vì vậy chúng ta đi học trước cái vấn đề đó là những cái nguồn này xuất hiện như thế nào. Sau đó đến khoảng buổi thứ 10 thì chúng ta học là làm sao các bạn kích được một cái nguồn bên PC thì nó sẽ dễ dàng hơn. Ví dụ này, tính từ bước số 10. Xin lỗi bạn, tính từ bước số 6 là những cái bước tất nhiên trước bước số 6 còn 2A, 2B, 2C, 3B, 3C thì mình không vẽ ở đây. Nó rối hình. Thì tính từ bước đến bước số 6 đó là bước liên quan đến làm sao các bạn bật được nguồn ở trên một cái main PC. Thì từ bước số 7 thì các bạn sẽ để ý đó là cái nguồn đầu tiên xuất hiện trên tất cả các main PC. Đó là nguồn RAM. Vì vậy, việc đầu tiên các bạn phải xác định được vị trí của một cái nguồn RAM ở trên main PC. Nó như thế nào để các bạn xác định được, để các bạn đo. Có người không xác định được, có người thì nghe thấy nó nhàm thì nghe thêm lần nữa cho đỡ nhàm. Việc đầu tiên các bạn phải xác định được vị trí của nguồn RAM ở trên main PC. Đại đa số nguồn RAM ở trên main PC sẽ nằm gần khe RAM và được tạo ra bởi một con IC 8 chân. Và RAM của các bạn bây giờ các bạn có sửa hai loại RAM chính, đó là RAM 2 và RAM 3. RAM 4 giống hệt RAM 3, không có gì về chân cẳng giống hệt, chỉ khác vấn đề về độ khuyết và về điện áp thôi. Vì vậy đo RAM 4 tương tự đo RAM 3, chẳng qua điện áp giảm đi một chút, không có gì cả. Vì vậy để xác định được vị trí của IC nguồn RAM hay là nơi các bạn xuất hiện cái điện áp đầu tiên ở trên main của bạn thì bạn nhớ cho mình cái vị trí này này. Ở thanh RAM 2 nó có cái chặn ngang này này. Thì bạn nhớ chân này. Đây là chân cấp cái điện áp nguồn RAM vào. Và đây là cái điện áp xuất hiện đầu tiên trên bên. Vì vậy vui lòng đo tại đây có điện áp là 1,8V là ok. Còn muốn đi tìm IC này, các bạn làm bài toán chuyển đồng hồ về thang đo nhân tít. Khi các bạn sửa quen thì nó có sơ đồ, các bạn nhìn sơ đồ các bạn tìm IC. Còn khi các bạn chưa quen hay là một bên không có sơ đồ thì chặt nhầm có nó bỏ sót. Còn khi các bạn chặt nhầm khoảng đến 5 đến 10 lần thì các bạn không cần chặt nhầm nữa, vì nó sẽ tạo thành cả bản năng và tạo ra cái phản xạ nhìn để có thể khoanh vùng và đoán biết được rồi. Thì dần dần chúng ta sẽ có những cái bản năng đó. Nhưng yên tâm, chịu khó mà hít thì chúng ta mới có bản năng. Bản năng là hình thành nên trải nghiệm chứ không phải bản năng có sẵn khi các bạn tự sinh ra, mới sinh ra. Thì các bạn để ý này, để xác định được tỷ lệ xác suất trúng IC nguồn RAM 100% thì vui lòng đặt một que đen vào vị trí cái chân mình đang khoanh này. Đó, đặt que đen đây. Đồng hồ các bạn chuyển về thang đo tít, ở trên cái thang đo đồng hồ của bạn ấy, chuyển về cái thang đo tít hay cái thang đo thông mạch là thang đo diode. Chân còn lại các bạn chặt vào chân 8 của các con IC. Các bạn chặt vào chân 8 của các con IC. Có 8 chân gần nhất cái vị trí của các bạn đang giữ một cái que kia. Vậy chân 8 của IC nó có trạng thái như nào? Ví dụ này, con IC U9 này, ở ngay đầu IC có một cái dấu chấm này. Đó, con IC nào 8 chân này, ở đầu IC nó có một dấu chấm. Chân đối diện với chân dấu chấm nó là chân 8. Chân dấu chấm là chân 1, chân đối diện với chân dấu chấm là chân 8. Vì vậy để xác định IC nguồn RAM, các bạn trên bên này chỉ có 3 đến 4 con 8 chân thì vui lòng chặt bừa vào chân số 8 của bất kể con 8 chân nào ở gần IC nguồn RAM, hoặc xin lỗi bạn, ở gần khe RAM hoặc xa IC nguồn RAM, miễn nó thông mạch với khe RAM và nó kêu hiện lên cho các bạn 4/0 là trạng thái ok. Áp dụng tương tự với dòng main socket với cái trạng thái của RAM 3. RAM 3 này các bạn để ý này, để các bạn xác định chân các bạn dò. Còn khi các bạn đấy là các bạn áp dụng cho những cái main các bạn không có sơ đồ. Và khi các bạn nhớ được tên nguồn RAM rồi, các bạn nhìn trên lưng nó các bạn biết rồi thì không cần nữa.
Thì dần dần các bạn đặt sơ đồ thì các bạn sẽ có phản xạ là nhìn ra cái vị trí con IC đó là IC nguồn giam. Các bạn nhìn cái vị trí mình đặt chuột này, lâu quá không đếm chân. Cũng ở cái vị trí thanh ngang làm mốc này. Các bạn đếm lên 3 chân. Sau đó các bạn giữ vị trí đang là cái vị trí đang đặt chuột này. Đếm lên 3 chân. Sau đó các bạn giữ que đo ở đó. Que còn lại các bạn chặt vào chân 8. Ví dụ như chặt chân 8 của U7 này, thấy nó kêu thông thì tương đương với điều kiện đó là IC nguồn giam. Chân 8 là nơi các bạn đo được cái điện áp đầu tiên xuất hiện khi các bạn đưa tay vào phím bật nguồn. Và các đèn trên card test của các bạn hiện thì cái nguồn đầu tiên xuất hiện trên một cái main PC đó là nguồn giam. Và chúng ta đã nhận định, đo đạc và tìm cách kiểm tra xem cái nơi sinh ra nguồn giam ở vị trí nào trên một cái main áp dụng cho cả giam 2 và giam 3. Ok chưa ạ? Ok về cái vị trí của nguồn giam và cách các bạn tìm IC nguồn giam chưa ạ? Vì rất nhiều người sửa cuối cùng không tìm được con IC nguồn giam nằm đâu cả. Rồi, các bạn nhìn vào cái lược đồ khối, cái nguồn thứ hai. Ở đây nó có một cái bước nữa, đó là bước 7. Thì ở trên một cái main này nó có một cái nguồn. Ví dụ như trên dòng main 775 nó có một cái nguồn, có nghĩa là nguồn độc lập, không thằng nào chi phối nó. Đó là cái nguồn có trạng thái đó là 1.25V. Có nghĩa là nguồn này không được chi phối bởi bất kể nguồn nào. Ví dụ như lúc nãy mình đã nói, ở trên dòng main PC đó là nguồn sẽ chi phối nguồn. Nếu không có nguồn này thì sẽ không có nguồn kia. Nhưng luôn luôn có một nguồn tồn tại độc lập với nhau, không thể nào chi phối nó. Chỉ được chi phối bởi điều kiện là bật được nguồn lên đã thì nó chi phối. Đó là nguồn 1.25. Hoặc ở Menat61 đó là nguồn 1.8. Nguồn này cấp vào lui cho chipset Bắc. Chipset Nam và chipset Bắc có tác dụng làm gì? Vui lòng xem lại bài 1, bài 2, bài 3. Ví dụ như này, ở vị trí này đó là nguồn 1.8. Nguồn này xuất hiện độc lập so với toàn bộ các nguồn khác ở trên main. Vì vậy, ở chỗ này thì các bạn cần để ý như sau. Sẽ được áp dụng cho main 775. 775. Có nghĩa là với dòng main socket 775, lúc nãy mình đã nói, đó là các cái nguồn sẽ quyết định cái đèn reset ở trên card test của các bạn có tắt đi hay không. Nhưng sẽ có một cái nguồn không quyết định hay là không tham gia vào cái sự làm mất cái đèn reset ở trên card test này. Vì vậy, nếu đủ nguồn rồi, xin lỗi bạn, vì vậy nếu cái card test của bạn mà bị sáng sau đó tắt rồi, tương đương với điều kiện các bạn đang lập luận nó là đủ nguồn rồi, thì vẫn không phải là đủ. Vì trên main của bạn có một cái nguồn không liên quan đến cái điều kiện các bạn có cái tín hiệu reset hay không có cái tín hiệu reset trên main. Vì vậy đủ nguồn rồi vẫn phải đi kiểm tra một nguồn nữa xem nó xuất hiện chưa. Đó là nguồn 1,2V ở cái dòng main, 1,25V ở dòng main socket 775 và 1,8V ở cái dòng main socket đời cao H61 và các mã main đời cao. Ok chưa ạ? Có nghĩa là chúng ta có một cái nguồn xuất hiện độc lập trên main và nó sẽ được cấp vào lui cho chipset Bắc và nó tồn tại ở hai điện áp. Đó là 1,5 hoặc 1,8 và nhiều main đời cao bây giờ nó chuyển về trạng thái đó là 1,1V. Ok cái điều kiện đó chưa ạ? Các bạn để ý này. Tiếp theo các bạn phải có một cái nguồn nữa xuất hiện trên main trong quá trình các bạn sửa chữa. Đó là nguồn 1,5V PCH. PCH là viết tắt của chipset Nam. GMCH là viết tắt của chipset Bắc. Có nghĩa là với dòng main 775 các bạn sẽ có một cái nguồn luôn luôn bằng trạng thái 1,5V, luôn luôn nằm giữa khe giam và chipset, tạo ra một cái điện áp là 1,5V cấp vào lui cho chipset Nam. Các bạn nhìn cái lược đồ này. Đó, nguồn 1,5V này. Và mình vẽ cái led đứt này từ bước số 7 sang. Vậy nếu mất nguồn giam thì gần như 95% các bạn sẽ mất nguồn 1,5V này trong quá trình các bạn sửa chữa. Và các bạn nhớ với toàn bộ main 775 nó luôn luôn nằm ở giữa khe giam và chipset Nam. Vậy các bạn cứ nhìn thấy main 775,
Nhìn giữa khe giam và chiếc xe nam có con mốt phét nào? Các bạn thấy đèn cạc test nó bị treo, có con mốt phét nào thì vui lòng đo tại chân S của con mốt phét đó, xem nó có áp hay không. Xem nó có áp hay không. Ok chưa? Với điều kiện là chân S của mốt phét đó không được phép chạm mát. Còn khi chúng ta có sơ đồ, chúng ta cứ gõ sơ đồ, nó rất đơn giản rồi. Ok, định hình ra cái nguồn thứ hai mà các bạn sẽ phải đo ở trên main rằng main socket 75 là cái nguồn xuất hiện thứ hai trên main. Luôn luôn tồn tại cái điện áp là 1,5V PCH cấp vào lui cho chiếc xe nam hoạt động. Còn cái nguồn này ở trên dòng main A61 nó sẽ tồn tại ở trạng thái là điện áp 1,05V. Cách đây khoảng 2 năm rưỡi, mấy cha giấu quá trình sửa main A61 như một con mèo ấy. Nhưng thực chất nó có quái gì đâu. Các bố tha thẩn ở bên Villafix về, các bố chia sẻ là chính. Các bố chia sẻ là chính. Còn toàn bộ cái lý thuyết thì bắt đầu từ Nga ngố. Ông Trung Quốc chạy sang Nga ông lấy, ông Việt Nam chạy sang về ông post lại ở Việt Nam. Chứ cũng chẳng có gì gọi là cao xa. Việt Nam luôn luôn đi sau Trung Quốc. Trung Quốc thì vài cái này thì luôn luôn đi sau mới diễn đàn Nga. Nhưng bây giờ có thể là hai ông sang hành với nhau rồi. Thế bạn để ý này, các bạn sẽ có một cái nguồn nữa đó là 1,05V. Nhưng rất là mấy ông Trung Quốc ông lấy thì mấy ông Trung Quốc ông lấy thì ông chơi cái trò là ông lấy xong ông cải biên. Có nghĩa là ông lấy phát thì ông xóa hết sạch dấu vết của Nga đi. Có nghĩa là người ta sẽ dựa trên một hình ảnh khác và người ta làm trên đấy và không lấy hình ảnh gốc của ông Nga sang để người ta úp vào diễn đàn Trung Quốc. Còn mấy ông Việt Nam thì chuyên trị lấy theo cái trò đó là lấy về xác nhận của mình. Lấy về xác nhận của mình. Rất ít khi có ông nào chú thích đó là lấy từ Villafix hoặc là xin lỗi các bạn, lấy từ Villafix, Chilafix hoặc là Handfix hoặc là Fix 68 về. Chuyên trị lấy và nghiên cứu ra, nghiên cứu bệnh ra. Thực ra là công copy của Trung Quốc, các ông về. Các bạn để ý này, thì cái nguồn này luôn luôn có trạng thái điện áp là 1,05V. Còn mình thì luôn luôn lấy theo cái trạng thái đó là nó viết bằng ảnh thì mình chuyển thành video. Còn mình những bức ảnh thì mình luôn luôn chú thích là lấy từ sưu tầm trên mạng hoặc là lấy từ Villafix. Các bạn thấy này, các bạn luôn luôn có cái nguồn đó là 1,05V thay thế cho cái nguồn 1,5V. Cách đây khoảng 2 năm các bố cứ đi tìm cái nguồn 1,5V trên main để cấp nuôi cho chip xe nam như nào. Thì ở chỗ này các bạn để ý nó không còn cái nguồn 1,5V nữa. Nó sinh ra một cái điện áp là 1,05V cấp vào nuôi cho chip xe nam. Nguyên lý rất đơn giản, đó là càng về sau thì càng tiết kiệm điện áp thì nó càng hạ cái vấn đề điện ap xuống để nuôi cho một con IC. Cái lượng nhiệt toát ra bởi IC phụ thuộc vào hai điều kiện. Các bạn biết là cái công suất được tính bằng cái công thức là P bằng U nhân I. Vậy lượng nhiệt toát ra phụ thuộc vào điện áp nuôi cho IC cộng với điều kiện đó là cường độ dòng điện IC ăn. Thì nó hạ về mặt áp ở đây nó để nó tránh cái tình trạng đó là tốn điện trong quá trình sử dụng. Thì ở đây nó luôn luôn có một cái mốt phét nằm giữa khe giam này. Ví dụ đây, nằm giữa khe giam và chip set nam. Cái này nó sẽ tồn tại điện áp là 1,05V hoặc là 1,0V. 1,0V so với những dòng main cao ngất ngưỡng bây giờ. Ví dụ như H110 nó sẽ tồn tại ở trạng thái là 1,0V. Còn đại đa số nó sẽ tồn tại ở trạng thái là 1,05V. Và ở đây ok, về vấn đề cái nguồn thứ hai xuất hiện trên cái main PC ở cả hai dòng main mà chúng ta sẽ học. Gần như chúng ta sẽ rất ít khi học ở cái dòng main 75 nữa, mà trong quá trình học thì mình chỉ phân tích nhiều đến sơ đồ Foxconn A61 mới nghe và cái sơ đồ Giga cộng với sơ đồ Asus. Còn gần như là có phân tích cái sơ đồ Giga G31 hoặc G41 Asus, còn cái sơ đồ Foxconn mình sẽ không phân tích vì các bạn có 10 video rồi. Ok, về vấn đề đầu tiên của các bạn đó là có thêm một cái nguồn nữa có giá trị bằng 1,05V chưa ạ? Để cấp vào nuôi cho chip xe nam, hay là bằng 1,5V cấp vào nuôi cho chip xe nam ở dòng main socket 75 chưa ạ? Nó thay đổi về mặt giá trị điện áp ở trên hai mã main. Tiếp theo các bạn nhìn vào được đồ khối, nó có một cái nguồn nó có tên đó là có một cái nguồn 1,2V nó có tên đó là Cebu VT hoặc là Cebu GMCH hoặc là VT GMCH, là một cái nguồn 1,2V áp dụng cho toàn bộ socket 775.
cấp trước vào cho chipset Bắc và cấp nguồn trước vào lui cho CPU khi CPU chưa có nguồn CPU. Và luôn luôn có trạng thái điện áp bằng 1,2V, và đây là cái nguồn lỗi nhiều nhất, gần như nhiều nhất ở cái dòng main socket 75. Và với toàn bộ socket 75, nó luôn luôn nằm giữa chipset Bắc và cổng USB. Còn với dòng main H61 nó sẽ chuyển thành một cái nguồn, đó là 1,05V. Các bạn để ý, nó sẽ tạo ra bởi một cái nguồn đó là 1,05V và vẫn nằm giữa socket và cổng USB. Ví dụ như này, bây giờ các bạn sẽ đo được tại chân 8 của con IC TU1 này một cái nguồn đó là 1,05V, có tên là 1,05V CPU VT hoặc CPU VT. Ok, về hai nguồn này chưa ạ? Thường nằm giữa chipset Bắc và cái cổng USB. Vì bây giờ chipset Bắc được lém vào CPU rồi, vì vậy nó nằm giữa CPU trên tải giả là ok. Vậy thứ tự lần lượt nguồn CPU giật nùi nhá, mình đang nói giật nùi để dễ cho các bạn dễ sửa chữa. Còn cái lược đồ thì mình nói xuôi. Còn bây giờ mình nói giật nùi. Với dòng main 75, nguồn CPU là nguồn có cuối cùng. Sau đó là nguồn CPU VT. Tiếp theo đó là nguồn 1,5V PCH. Tiếp theo đó là nguồn RAM. Còn với dòng main 75, thứ tự xuất hiện điện áp sẽ lần lượt. Nguồn RAM có đầu tiên, nguồn cấp chipset Nam có thứ hai, nguồn cấp cho chipset Bắc có thứ ba, và nguồn CPU có cuối cùng. Còn với dòng main H61, các bạn để ý cho mình, giống hệt 775, nó đâu có cái gì khác đâu ạ, mà cách đây 25 người ta kêu như chết cha chết mẹ. Nguồn RAM, nguồn có đầu tiên, chẳng qua bây giờ nó đang ở trạng thái 1.8, nó nhồi về 1.5 thôi. 1.05 nguồn cấp cho chipset Nam có thứ hai. Sau đó nguồn CPU VT có thứ ba, nhưng nó chưa có nguồn CPU luôn. Với dòng main 75 thì sau khi có nguồn CPU VT thì sẽ sinh ra nguồn CPU đo ở chân S của các MOSFET trên. Nhưng với dòng main 61 nó sinh ra thêm một cái nguồn nữa, đó là nguồn VCC-SA. Luôn luôn có một MOSFET nằm gần cái nguồn 1.05V CPU VT thứ nhất. Ví dụ như ở bên này đó là Q13, nó sẽ có cái nguồn đó là VCC-SA có trạng thái là bằng 0.95V, 0.95V cấp vào cho CPU để gọi ra nguồn CPU phù hợp. Vậy với dòng main socket 75, các bạn có một cái nguồn duy nhất cấp trước khi chưa có nguồn CPU, đó là nguồn 1,2V. Còn với dòng main đời cao, các bạn có hai nguồn cấp trước khi có nguồn CPU, đó là nguồn 1.05V, đó là nguồn 0.95V. Đây chính là sự khác biệt giữa main H61 hay là tất cả các main đời cao so với cái dòng main socket 75. Xuất hiện thêm một nguồn trước khi có nguồn CPU. Ok chưa ạ? Và các bạn đến cuối cùng là các bạn có nguồn CPU. Thì lúc nãy mình đã hướng dẫn các bạn đo nguồn CPU ở trên dòng main 75 như nào, và đo nguồn CPU ở trên dòng main H61 như nào. Và có một cái sự khác biệt lớn lao nhất nữa giữa dòng main socket 75 về mặt nguồn ở trên so với cái dòng main đời cao, đó chính là như sau. Với dòng main 775, các bạn nhớ cho mình, với dòng main 775 khi mất nguồn 99,9% các bạn sẽ làm cho cái đèn reset này sáng trưng lên. Với dòng main socket 75 khi mất nguồn 90% cái đèn reset này của bạn sáng trưng lên. Nhưng với dòng main H61 khi mất nguồn, các bạn sẽ có 3 trạng thái. Với dòng main H61 khi mất nguồn, dâng nguồn, giảm nguồn, các bạn đều bị tình trạng kích máy lên rồi nó cúp luôn. Vì vậy vui lòng không đi hỏi bất kỳ bố con thằng nào đó là sửa kích cúp ở cái main nó như nào. Trong cái nhật ký mình gửi cho các bạn có rất nhiều file liên quan đến sửa chữa quá trình kích cúp rồi. Nhưng muốn sửa nó chỉ có cái duy nhất, đó là các bạn đo xem là điện áp của bạn đang dâng, đang giảm hay đang mất tại bất kể một đường nguồn nào. Và bất
kể đường lệnh nào ở trên các dòng biên đời cao. Khi mất nguồn hay mất lệnh đều liên quan đến cái cúp. Vì vậy, để sửa các dòng biên đời cao, các bạn cần nhớ thứ tự xuất hiện nguồn. Sau đó mấy hôm nữa chúng ta nhớ đến thứ tự xuất hiện lệnh. Mất nguồn hay mất lệnh đều kích cúp. Giảm nguồn hay giảm lệnh đều kích cúp. Tăng nguồn hay tăng lệnh đều kích cúp. Vì vậy, cúp cái vui lòng chặt tay vào mà đo. Không ai giúp các bạn được. Ok chưa? Đo xem lần lượt nó đang mất đâu, đang tăng đâu, đang giảm đâu để chúng ta đi sửa. Tăng thì kéo nó xuống, giảm thì kéo nó lên, mất thì cho nó sinh ra để chúng ta đi sửa kích cúp muôn thuở của các dòng bên PC. Ok, về các mức nguồn ở trên bên PC các bạn cần phải có chứ ạ? Rồi các bạn để ý cho mình, chúng ta sẽ bắt đầu từ 9 giờ 15 đến 10 giờ 15. Còn bây giờ thì các bạn ai chưa vào group, mấy cả ai chưa có diễn đàn địa điểm diễn đàn No 2 cộng với các cái kia thì các bạn nhắn tin cho mình để mình add các bạn vào. Các bạn nhớ nhá, lịch học luôn luôn là 246. Nếu mà có bất kể lý do gì thì mình đều báo các bạn trước 6 giờ. Còn các bạn nghỉ, tự nhiên các bạn nghỉ không cần báo mình. Và mình cũng chỉ cần là đủ 4 người là mình dạy. Và các bạn nhớ cho mình, khi mà các bạn lên muộn ấy thì ở cái vị trí mình đang đặt chuột này, nó có một cái chữ đó là tham gia cuộc gọi, thì các bạn kích vào đây thì ngay lập tức các bạn có thể join vào cái cuộc gọi nhóm của mình là ok. Còn nếu các bạn join vào mà các bạn sẽ gặp cái tình trạng là không thấy màn hình thì vui lòng đó là tự động reset máy của mình và chuyển sang máy khác và hạn chế tối đa đó là bắt wifi của cô hàng xóm để tránh tình trạng đó là các bạn không nhìn thấy màn hình hoặc là lâu nhìn thấy màn hình trong quá trình chúng ta tham gia khóa học. Ok chưa? Ok, bye tất cả mọi người. Thứ tư chúng ta gặp lại. Ai chưa có điểm thì đánh vào đây cho mình để mình add luôn cho đỡ tốn thời gian.